Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Em gái sinh đôi của tôi đột ngột qua đời. Khi sắp xếp đồ đạc của em ấy, tôi tìm thấy một cuốn nhật ký. Trang mới nhất dừng lại vào ngày cô ấy chết. Hôm nay tôi giết chị tôi. May mà có bố. Bố đã giúp tôi giấu xác. Tôi nhìn chằm chằm vào nhật ký, toàn thân run lên. Tôi không biết nó có nghĩa là gì. Ngay lúc này, bố đi vào. Đừng ngây người ra nữa, nhanh lên. Ngày mai đến hạn trả phòng rồi. Chúng ta phải dọn dẹp mọi thứ. Tôi nhanh chóng đặt cuốn nhật ký xuống, ngón tay không ngừng run rẩy. Con bị sao vậy? Sắc mặt khó coi quá. Không sao đâu, con có thể hơi mệt chút. Đi nghỉ chút là được. Đúng rồi, bố. Nhà chúng ta có phải chỉ có 2 đứa con là con và em gái không? Cha Tranh Bá đầy mặt nghi ngờ. Bố chỉ sinh 2 đứa là con và Như Khói. Bây giờ nó đã chết rồi. Chỉ còn lại một mình con. Tại sao đột nhiên hỏi cái này? Không có gì, con chỉ hỏi thôi. Tôi không muốn cho bố xem nhật ký, bởi vì nội dung nhật ký quá kỳ lạ. Nhưng lúc này, tôi đột nhiên nhận thấy trên mu bàn tay của bố có mấy vết chảy xước rất sâu. Em gái vô tình ngã lầu, có vẻ như đã có một cuộc đấu tranh dữ dội trước khi chết. Mấy cái móng tay của nó đều để lại vệt máu. Điều này hoàn toàn phù hợp với vết chảy xước. Tôi lập tức sợ đến không nói nên lời. Anh Ngưu, con nghĩ gì vậy? Bố ơi, tay bố bị sao vậy? Con hỏi cái này à? Tất cả là do con mèo nhà chú Vương bên cạnh làm. Hôm trước bố đến nhà chú ấy, kết quả là bị bắt. Tôi nghe xong rồi gật đầu. Sau đó cầm nhật ký đến phòng khách. Bố nói dối. Chú mèo vì bị bệnh đã được đưa đến bệnh viện thú cưng 1 tuần trước. Nhưng tại sao bố lại nói dối tôi? Chẳng lẽ em gái là do bố giết chết? Có 2 câu hỏi cần trả lời. Anh trai mà em gái nhắc đến là ai? Được biết nhà tôi chỉ có tôi và em gái, 2 đứa con. Anh trai trong nhật ký đó là bạn của em gái sao? Hay là con riêng của bố? Nếu không thì tại sao bố lại giúp em gái giấu xác? Chuyện gì đã xảy ra với em gái trước khi xảy ra tai nạn? Em ấy thật sự chết do tai nạn ngoài ý muốn sao? Ngay lúc này, bố tôi đột nhiên đến trước mặt tôi. Lúc này tôi đang sắp xếp di vật. Tìm thấy chiếc váy này. Là của con hay là của em gái con? Bố, con mua cái này đấy. Bố quên rồi à? Dùng tiền tiêu vặt mẹ cho con. Bố nghe xong, tiếp tục về nhà sắp xếp quần áo. Tôi mạnh mẽ và đọc lại nhật ký. Hy vọng có thể tìm được câu trả lời. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 2024, thời tiết tốt, chị ấy về nhà rồi. Đúng là ngay cả tháng 4, chị ấy quay lại làm gì? Bố có vẻ hạnh phúc. Nhưng tôi tin, trong sâu thẳm, bố tôi cũng ghét chị ấy như tôi. Ngày mùng 5 tháng 4 năm 2024, thời tiết nhiều mây, anh trai hàng xóm tỏ tình với chị ta. Thật tức giận, rõ ràng tôi trông giống chị ta. Tại sao anh trai không thích tôi? Tôi đã yêu thầm anh trai được 2 năm rồi. Nếu không phải bố tôi nghiêm khắc ra lệnh cho tôi chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh đại học. Tôi đã nói với anh trai rồi. Xem đến đây, tôi khựng lại. Trong đầu nhớ lại người anh trai bên cạnh. Anh ấy tên là Trần Phong, một sinh viên đại học. Tôi gặp anh ở hành lang sau vụ tai nạn của em gái tôi. Lúc nhìn thấy tôi thì cứ cúi đầu. Em gái tôi phải lòng anh ấy. Nghĩ đến đây, tôi tiếp tục đọc nhật ký. Nhưng lúc này, dưới ghế sofa có tiếng rung. Điện thoại của tôi ở trong túi. Đây là điện thoại của bố à? Vì vậy, tôi nằm trên mặt đất và với tay để lấy điện thoại di động. Ngay lúc cầm điện thoại, một cảm giác kỳ lạ hiện lên trong tâm trí. Cảnh này và động tác này hình như có chút quen thuộc. Lúc này bố tôi đột nhiên hét lên. Con đang làm gì vậy? Tôi đã rất sợ hãi. Không hiểu vì sao bố lại đột nhiên nổi giận. Tôi rút tay lại, muốn nói với ông ấy rằng tôi đang nhặt điện thoại di động. Nhưng lúc này tôi lại phát hiện trên tay phải có vết máu. Có nghĩa là có máu trên điện thoại. Nghĩ đến đây, tim tôi ngừng đập. Đứng dậy đi. Con không làm gì cả. Vừa rồi không cẩn thận trượt chân ngã mà thôi. Được rồi, hãy cẩn thận. Bố nói xong bố lại vào phòng ngủ. Tôi do dự một lát. Sau đó từ từ đến gần cửa phòng ngủ và bắt đầu nghe trộm. Lúc này chắc bố đang gọi điện thoại. Nhưng tôi chỉ có thể nghe được những gì anh ấy nói. Vợ ơi, về nhà đi. Tôi có cảm giác con bé đã tìm ra những gì chúng ta làm. Tôi cũng không rõ lắm. Máu chắc đã được làm sạch rồi. Nó vừa mò mẫm trên ghế sofa. Tôi sợ chết khiếp. Vợ ơi, em có thực sự muốn làm điều này không? Mặc dù tôi cũng đã nghĩ rồi. Anh Ngưu cũng là đứa con duy nhất của chúng ta. Hay là đợi em quay lại trước, chúng ta cùng nhau thương lượng rồi nói sau. Âm thanh dần dần mờ đi. Tôi cau mày quay lại ghế sofa. Nhật ký của em gái nói rằng nó đã giết ai đó. Bố đã giúp nó giấu xác.
Bố nói trên điện thoại. Ông sợ hãi vì tôi mò mẫm dưới sofa. Chẳng lẽ thi thể bị giấu ở bên trong? Hay là tháo ghế sofa ra xem? Hay là đợi xem xong nhật ký rồi nói? Ngay khi tôi bị cuốn hút bởi những gì tôi nghĩ, điện thoại dưới ghế sofa lại bắt đầu rung lên. Thế là tôi nhặt điện thoại lên kiểm tra. Một hộp thoại thu hút sự chú ý của tôi. Đây là lịch sử trò chuyện của em gái và Trần Phong. Anh Trần Phong, nguyện vọng trong kỳ thi tuyển sinh đại học, em đã điền vào Đại học Vũ trụ. Như vậy có thể trở thành đàn em của anh. Anh Trần Phong, cảm ơn anh đã tặng quà cho em rất thích nó. Em cũng mua cho anh một đôi giày. Lần sau anh đeo nó đi chơi công viên giải trí với em nhé. Như Yên chúc mừng em. Chúc em sớm được nhận vào Đại học Vũ trụ. Giày quá đắt rồi, anh không thể nhận. Như Yên, xin lỗi, anh đã có người mình thích rồi. Như Khói, xảy ra chuyện gì vậy? Bên kia em có tiếng động rất lớn. Như Khói, em không sao chứ? Cuộc đối thoại lịch sử dừng lại ở đây. Dưới đây là tin tức mới nhất. Xin lỗi Như Yên, anh không ngờ em phải chịu đả kích lớn như vậy. Hy vọng em sớm siêu thoát. Xem đến đây, câu hỏi của tôi lại thêm một câu nữa. Chẳng lẽ em gái là bày tỏ thất bại nên tự tử sao? Không thể nào. Như Yên từ nhỏ đã có tính cách mạnh mẽ. Em ấy sẽ không bởi vì chuyện này mà nghĩ không thông được. Tôi lại nhìn xuống ghế sofa. Bây giờ là kỳ nghỉ hè sau kỳ thi tuyển sinh đại học. Thời tiết rất nóng. Nếu thi thể thực sự được giấu trong ghế sofa, lẽ ra phải có mùi từ lâu rồi. Cho nên suy đoán này hẳn là có thể loại trừ trước. Nghĩ đến đây, tôi tiếp tục kiểm tra nhật ký. Dưới đây là nội dung 2 ngày trước khi chị gái qua đời. Kết quả được công bố vào ngày 25 tháng 6 năm 2024. Muốn chết thì phải làm sao? Bố đã giúp tôi. Ông ấy cũng không thể tin được. Đừng nói về Đại học Vũ trụ, ngay cả một trường kém tôi cũng không vào được. Tôi phải làm gì? May mà mạnh hơn cô ta. Điểm của cô ta vẫn chưa có. Chắc là quá tệ. Mày đã chặn điểm của cô ta rồi phải không? Ngày 26 tháng 6 năm 2024. Vậy mà cô ta đứng thứ 2 thành phố. Tôi không sống nữa. Thật sự không muốn sống nữa. Thật không công bằng. Cô ta còn muốn đi vào Vũ trụ đại học. Vừa nghĩ đến cô ta muốn cùng Trần Phong ca cùng một trường học, tôi sắp phát điên rồi. Tại sao tất cả đều là của cô ta? Giá như không có cô ta, tại sao cô ta lại tranh với tôi về mọi thứ? Ta muốn anh Ngưu hoàn toàn biến mất. Xem đến đây, tim tôi ngừng đập. Người mà em gái tôi ghét là tôi. Một cơn đau nhói sau đầu tôi, ngay cả tầm nhìn cũng trở nên mơ hồ. Thế là tôi vào nhà vệ sinh lau mặt, cố gắng tỉnh táo một chút. Nhưng khi tôi xắn tay áo lên, nhưng lại thấy một thứ gì đó đáng sợ. Sao trên tay tôi lại có cái này? Ngay khi tôi nghi ngờ, bên ngoài đột nhiên có tiếng mở khóa. Tôi về rồi. Anh Ngưu đâu? Nó đi vệ sinh rồi. Đừng gọi vào trong. Đi xem đi. Đừng đi xem nữa. Không phải bác sĩ nói rồi sao? Trong ngắn hạn nó không thể nhớ được. Trong khi nó ở trong nhà vệ sinh, hai chúng ta vẫn nên xem phòng khách có để lại gì không? Giọng bố nghẹn ngào, dường như không nỡ nói tiếp. Mặt tôi đầy nghi ngờ. Bố nhắc đến bác sĩ. Nhưng khi nào tôi đi khám bác sĩ? Trong trí nhớ của tôi, sau kỳ thi tuyển sinh đại học đã làm việc trong khách sạn. Sau khi có điểm, tôi đã ngủ ở ký túc xá nhân viên suốt 2 ngày. Các phòng đều được trang trí bằng màu trắng tinh khiết, không khí tràn ngập mùi nước khử trùng mờ nhạt. Cho đến khi tôi nhận được cuộc gọi từ cái chết của em gái tôi mới tỉnh lại chạy về nhà. Có phải tôi đã quên điều gì đó không? Tôi bắt đầu đặt lại câu hỏi trước đó. Vấn đề thứ nhất, em gái giết chị gái. Từ nhật ký, chắc là tôi. Nhưng tại sao tôi vẫn còn sống? Em gái nói bố đã giúp nó giấu xác. Lúc đó tôi không chết sao? Bố tôi đã lén cứu tôi. Câu hỏi thứ hai, em gái ngã lầu là tai nạn hay là do con người gây ra? Câu hỏi này trong lòng tôi mơ hồ có câu trả lời. Thế là tôi lại nhìn điện thoại của em gái. Vào ngày em gái ngã, có một cuộc gọi đến. Và cuộc gọi đó là dành cho tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, ký ức dần dần trở về ngày đó. Em gái tôi đã gọi cho tôi. Chị gái về nguyện vọng 265, 0 giờ 9 phút 3 giây, từ trăm đến. Chị có thể giúp em 0 giờ 9 phút 5 giây, từ trăm. Được rồi, em có một số câu hỏi muốn hỏi thôi. Làm xong lần này, sau này đừng tìm chị nữa, chị yên tâm đi. Em sẽ không tìm chị nữa. Khi tôi về nhà, tôi bắt đầu giúp em ấy tìm trường đại học phù hợp, nhưng nó lại nhặt hòn đá lên và đập mạnh vào đầu tôi. Rồi tôi ngã xuống đất. Chị ơi, chị chết rồi. Tôi có thể giả vờ là chị để vào Đại học Vũ trụ. Ai bảo chúng ta là chị em sinh đôi. Bố vừa về đến nhà. Bố ơi, cứu con với. Tôi đau đầu. Như Yên muốn giết tôi. Chuyện gì đã xảy ra sau khi bố cứu tôi? Tôi không thể nhớ được. Lúc này bố tôi đột nhiên đến gõ cửa. Con ổn chứ? Sao cứ ở trong nhà vệ sinh vậy? Con không sao, con chỉ bị đau bụng. Rồi tôi quay lại phòng khách.
Đừng trách bố. Bố chỉ lo lắng cho con thôi. Như Yên đã chết. Bố không muốn mất con nữa. Tôi nghe bố nói hơi xấu hổ, bởi vì bố mẹ từ nhỏ đã thích Như Yên. Vì vậy, khi tôi còn rất nhỏ, họ gửi tôi đến trường nội trú. Sự quan tâm đột ngột khiến tôi hơi choáng ngợp. Bố lại nói chuyện, con nghỉ ngơi đi. Ngày mai còn phải đến trường để phỏng vấn và dự lễ trao học bổng đó. Con nhất định phải có mặt. Tôi nghe bố rồi gật đầu. Bố mẹ nhìn nhau, thả lỏng hơi thở, dường như buông bỏ gánh nặng trong lòng. Bố đưa tay ra lau mồ hôi cho tôi. Nhưng khoảnh khắc đầu ngón tay chạm vào, một tia sáng hiện lên trong đầu. Tôi lập tức nhớ lại đoạn ký ức còn thiếu kia. Em gái tôi không chết vì tai nạn. Lúc này, kẻ giết người đang ở nhà. Và đó là tôi. Tôi lại sắn tay áo lên. Trên cánh tay, đó là vết chảy xước của em gái tôi cào trước khi chết. Ký ức lại quay về ngày xảy ra chuyện. Anh Ngưu, con sao rồi? Không sao chứ? Tôi cố gắng đứng dậy và hỏi em gái. 319, 0 giờ 11 phút 3 giây, 200 đến nhỏ Tại hơn sao 0 em giờ lại làm 11 thế? phút 5 giây. Tôi hào hứng 700. nắm tay bố. Như Yên, chị là chị gái Và của vết chảy em. xước trên mu bàn tay của ông ấy chính là do tôi cào. Chị ơi, chị thật sự không biết tại sao à? Chị đã lấy đi tất cả những gì thuộc về tôi. Chỉ có người chết, tôi mới có thể sống vui vẻ. Tôi rất tức giận, đập Như Yên xuống đất. Sau đó bóp cổ cô ta thật mạnh. Như Yên cào chảy xước cánh tay tôi trước khi chết. Tôi khóc khi nhớ lại mọi thứ. Bố mẹ, con nhớ ra rồi. Con biết các bạn yêu con, muốn bảo vệ con. Nhưng sai lầm tôi đã phạm phải, nhất định phải tự mình gánh vác. Con đã giết em gái con, lát nữa con sẽ đi tự thú. Con thật sự không thể chấp nhận bản thân như vậy. Bố nghe xong bố khóc. Nhưng anh Ngưu, con chưa bao giờ có em gái. Bố nói gì thế? Làm sao có thể? Chúng ta không muốn nói với con. Bác sĩ nói con không nên bị kích thích nữa. Nhưng bố không muốn giấu con nữa. Anh Ngưu, con không có giết người. Từ đầu đến cuối Như Yên đều là do ngươi tưởng tượng ra. Tôi nghe xong, tim ngừng đập. Không thể tin vào tai mình. Bố, chuyện gì thế này? Từ nhỏ con đã tưởng tượng mình có một đứa em gái. Nhưng thật kỳ lạ, con vẫn ổn hy trường. Chưa bao giờ nhắc đến em gái. Nhưng ngay khi về nhà, luôn nhắc Như Yên trong miệng. Chúng ta không có cách nào. Năm con học tiểu học, bố đã gửi con đến trường nội trú. May mà con học giỏi, rất giỏi ở trường. Đáng tiếc là không gần gũi với chúng ta. Hôm trước con chuyển về nhà, lạnh lùng với chúng ta. Tôi nhăn mày. Tôi luôn cảm thấy những gì bố nói và trí nhớ của tôi có sự khác biệt. Chuyện gì đã xảy ra 3 ngày trước? Đừng nhắc nữa, 3 ngày trước bố đi làm về. Vừa vào cửa đã thấy con nằm trên mặt đất, máu chảy trên đầu. Trên mặt đất còn có một tảng đá. Bố sợ đến nỗi lập tức gọi xe cứu thương. Nhưng đột nhiên con đứng lên và tự nói một mình. Bố muốn giữ con lại, nhưng bị con cào tay. Và rồi con tự cào cánh tay của mình. Tôi nghe xong rơi vào suy tư. Thảo nào em gái con không tiếp tục tấn công tôi. Thảo nào Trần Phong thấy con luôn cúi đầu không dám nhìn con. Anh Ngưu, con không thể lầm lẫn nữa. Ngày mai sẽ đi nhận giải thưởng. Nghỉ ngơi đi. Tôi nghe bố rồi gật đầu, rồi quay lại phòng ngủ. Những câu hỏi trước đều có câu trả lời, nhưng những vấn đề mới lại xuất hiện. Nếu tính cách của em gái đã biến mất. Trong nhật ký, hôm nay tôi đã giết chị gái tôi là ai? Nghĩ đến đây, tôi tiếp tục kiểm tra nhật ký. Ngày 26 tháng 6 năm 2024, hôm nay tôi giết chị tôi. Cảm ơn bố. Bố đã giúp tôi giấu xác. Mắt ông ấy đỏ, có vẻ buồn. Chị gái bị ông ấy gọi giúp đỡ đưa ra khỏi phòng. Thật kỳ lạ, những người giúp đỡ đều mặc đồ trắng. Tôi đứng trên ban công nghe điện thoại của bố. Ông ấy bảo mẹ về nhà. Tôi sợ quá. Tôi không muốn mẹ quay lại. Xem đến đây, tim tôi ngừng đập. Không dám nhìn xuống nữa. Lẽ ra tôi không nên tìm thấy cuốn nhật ký này. Tôi không nên cố gắng tìm ra sự thật. Lý trí nói cho tôi biết, chạy đi. Càng sớm càng tốt. Tôi nằm trên giường và lắng nghe. Sự yên lặng trong phòng khách. Có gió thổi vào phòng từ hai bên trái và phải của khe cửa. Tôi đang chuẩn bị mở cửa, rồi đột nhiên nhận ra điều gì đó. Gió thổi từ hai bên, nghĩa là có người đứng ở cửa phòng ngủ. Nếu sự thật là như tôi nghĩ, miễn là tôi không tiết lộ ý nghĩ chạy trốn, họ sẽ không lật mặt với tôi. Nghĩ đến đây, tôi ngồi lại giường xem có nên gọi cảnh sát không. Nhưng cuối cùng,
Họ vẫn là bố mẹ tôi. Thật sự muốn bán đứng người thân của mình sao? Tôi nắm chặt cuốn nhật ký trong tay. Trọng lượng nặng nề làm cho đồng tử của tôi bị sốc. Phải, không thể nào nặng thế được. Bên trong có giấu cái gì không? Nghĩ đến đây, tôi lập tức mở nhật ký ra. Một cây bút ghi âm đột nhiên xuất hiện. Tôi nhấn nút phát. Một giọng nói vang lên, đừng đến gần tôi. Đi đi, chị ơi, cứu em với. Âm thanh dừng lại. Tôi chóng mặt. Sau đó ngất xỉu, thức dậy lần nữa. Đã nằm trên giường bệnh rồi. Trần Phong đang đứng trước mặt tôi. Đừng sợ, em an toàn rồi. Cái quái gì thế này? Tối qua anh nghe tiếng kêu cứu của em. Anh đã gọi cảnh sát. Cảnh sát phá cửa và phát hiện bố mẹ em đang đánh cậu. Và họ đã cứu em ra. Em nhớ ra rồi. Bố mẹ em bây giờ ở đâu? Họ đang bị điều tra ở đồn cảnh sát. Xin vui lòng nói với cảnh sát, đừng làm khó họ. Chúng em chỉ vì một số rắc rối có xung đột. Được rồi, em sẽ nói với họ ngay bây giờ. Bụi Phong nói bố liền bỏ đi. Ta nhìn thấy vậy lộ ra cười lạnh. Ký ức cũng lúc này tràn vào trong đầu. Em gái tôi Như Yên là có thật. Bố mẹ tôi đã giết nó khi nó 8 tuổi. Nhờ đó là sau khi điểm thi được công bố, em gái tôi thi trượt mọi trường. Bố mẹ tôi đã giết trượt cậu ấy. Sau đó, họ ném em gái từ trên lầu xuống. Tuyên bố với bên ngoài rằng em gái tôi đã tự tử bằng cách nhảy lầu. Tôi đã chứng kiến mọi thứ. Kích thích mạnh khiến tôi mất đi trí nhớ liên quan. Nhưng lại nhầm lẫn, khiến tôi có hai tính cách. Mà quyển nhật ký kia cũng là tính cách Như Yên viết. Nó không nói dối trong nhật ký. Như Yên của thật đã giết chị gái. Và bây giờ tính cách của tôi Như Yên. Tôi sẽ tự tay trả thù cho mình.